CCTV khen ngợi diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh, nhưng sau khi xem lại lời phát biểu của Phùng Thiệu Phong, tôi nhận ra đó không phải là lời than phiền. Từ cô nàng ngọt ngào Tiết San San đến từ bán hạ dữ dội, Triệu Lệ Dĩnh đã rũ bỏ mọi định kiến bằng diễn xuất không ngừng nghỉ. Cô ấy từ chối dùng diễn viên đóng thế trong Cát Nóng 40 độ, và người mẹ câm điếc của cô ấy đã luyện tập ngôn ngữ ký hiệu đến tuyệt vọng. Cô ấy dành cả cuộc đời cho phim truyền hình, đúng như Phùng Thiệu Phong từng thản nhiên nói, thế giới của cô ấy là phim truyền hình. Giờ nhìn lại, lời nhận xét thản nhiên của Phùng Thiệu Phong về chương trình tạp kỹ đã hé lộ một sự thật lạnh người. Tôi không biết cô ấy có yêu tôi hay không, tôi chỉ biết thế giới của cô ấy là phim truyền hình. Lúc đó, nghe như một lời than phiền bông đùa giữa hai vợ chồng. Nhưng giờ đây, cộng thêm lời tuyên bố vang dội của Lục công chúa trên CCTV, diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh quá đỉnh, tôi hiểu đó không phải là lời than phiền, mà là một lời khẳng định, một hình ảnh hoàn toàn chính xác về một kẻ nghiện phim truyền hình. Ấn tượng của nhiều người về Triệu Lệ Dĩnh có lẽ vẫn còn đọng lại ở cô nàng Tiết San San mũm mĩm, nụ cười ngọt ngào trong Vì sao đưa anh tới. Đó quả thực là khởi đầu cho sự nổi tiếng toàn quốc của cô, nhưng nó cũng trở thành cái mác mà cô phải vật lộn để rũ bỏ. Thị trường cho rằng cô được sinh ra để đóng những vai kiểu này, dễ tính, dễ mến và nhanh chóng kiếm tiền. Cô đã từ chối, và vì vậy, chúng ta thấy Hà Hạnh Phúc trong Hạnh Phúc Vạn Nhà. Một người phụ nữ thôn quê mang đậm chất thôn dã, cứng đầu và kiên cường, sẵn sàng chọc thủng bầu trời để đòi lại công lý. Để vào vai này, Triệu Lệ Dĩnh đã về quê từ trước, học nghề nông và quan sát cách ăn nói, đi đứng của những người phụ nữ trong làng. Trong phim, cô đối mặt với những kẻ côn đồ trong làng, không chịu khuất phục ngay cả khi bị bắt nạt ở thành phố. Ánh mắt cô không còn nét dịu dàng của Tiết San San nữa, chỉ còn lại sự quyết tâm không ngừng nghỉ để không chịu thua. Sự quyết tâm này, trong Gió thổi Pinellia, trở thành tham vọng của Từ Bán Hà. Cô xuất hiện với mái tóc gợn sóng và đôi môi đỏ mọng, đôi mắt tràn đầy sự tính toán và hung hăng, len lỏi giữa một nhóm đàn ông, buôn bán và lừa đảo, rồi lại mở đường máu vượt qua họ. Triệu Lệ Dĩnh đã khắc họa một cách sống động khát vọng và sự tàn nhẫn của những người phụ nữ bình dân đang nỗ lực nắm bắt cơ hội giữa dòng chảy thời đại. Thành công của bộ phim gần như báo hiệu sự hoàn thành quá trình chuyển đổi của cô, nhưng đây chỉ là những bước đi thận trọng bên bờ vực an toàn của cô. Chính diễn xuất của cô trong phim mới thực sự khiến người ta lạnh sống lưng. Trong cảnh kéo lê trên sa mạc trong Sở Kiều Truyện, nhiệt độ bề mặt lên tới 40 độ C, cô từ chối diễn viên đóng thế, để mặc cơ thể cọ sát vào cát. Ngay cả khi bị bầm tím trên cánh tay, cô vẫn chỉ đơn giản là xử lý chúng và tiếp tục quay phim. Danh tiếng, người đàn bà tuyệt vọng của cô không phải được thổi phồng bởi các thông cáo báo chí, nó được xây dựng thông qua việc liên tục chấp nhận rủi ro. Sự cống hiến gần như tự hủy hoại này đã đạt đến đỉnh điểm trong Điều 20. Cô vào vai Hắc Tú Bình, một người mẹ câm điếc, người mà cuộc đời đã khiến cô không nói nên lời. Để vào vai này, cô đã miệt mài luyện tập ngôn ngữ ký hiệu hàng tháng trời, nhốt mình trong phòng tối để trải nghiệm nỗi tuyệt vọng âm thầm. Trong cảnh quay cuối cùng trên mái nhà của phim, cô không nói một lời thoại nào, cô chỉ dựa vào đôi tay và ánh mắt, từ sự tê liệt và cam chịu ban đầu đến cuộc chiến kiên quyết giành lại đứa con, và cuối cùng là tia sáng le lói trong mắt. Toàn bộ quá trình chuyển đổi cảm xúc được khắc họa rõ nét và đầy xúc động. Người ta nói rằng giọng điệu của Phùng Thiệu Phong ẩn chứa một chút cam chịu khi anh thốt ra câu nói đó, nếu thế giới của một người chỉ toàn là diễn xuất thì còn lại bao nhiêu chỗ cho những người thân yêu. Chúng ta không biết chi tiết về cuộc hôn nhân của họ, nhưng nhìn lại hành trình của Triệu Lệ Dĩnh từ một cô gái nông thôn không được học hành bài bản và luôn khẳng định rằng khuôn mặt tròn, trịa không thể đóng vai chính, đến vị trí hiện tại, có lẽ thế giới của cô thực sự chỉ xoay quanh diễn xuất. Những chấn thương, những giờ phút cô dành cho vai diễn, những sự tự hành hạ thầm lặng, tất cả đều là những hy sinh mà cô đã dành cho diễn xuất. Vậy nên, khi chương trình Six Princesses của CCTV tóm tắt về cô chỉ bằng 9 từ, mọi thứ dường như thật tự nhiên. Thành công của cô chưa bao giờ là bí mật, đó chỉ đơn giản là việc cô lựa chọn một con đường mà hầu hết mọi người không đủ can đảm để theo đuổi. Từ vùng nông thôn Hà Bắc vươn lên đỉnh cao danh vọng màn ảnh, Triệu Lệ Dĩnh đã vượt qua mọi nghi ngờ bằng sự kiên trì bền bỉ. Diễn xuất biến hóa của cô trong City Builder một lần nữa chứng minh rằng cô không dựa vào may mắn mà dựa vào chính thực lực của mình để vươn tới đỉnh cao sự nghiệp. Một số người cho rằng vì cô sinh năm 1985 nên cô có thể là người đầu tiên bị loại. Một số người cho rằng cô sẽ khó có thể thành công trở lại sau khi ly hôn. Những người khác lại cảm thấy cô không phù hợp với những bộ phim truyền hình nghiêm túc. Khi bộ phim mới của cô, City Builder, được CCTV giới thiệu và phát sóng, tất cả những người từng thắc mắc về cô trước đó đột nhiên im bặt. Cô gái đến từ vùng nông thôn Hà Bắc này đã liên tục phá vỡ trần giới hạn của chính mình như thế nào? Mùa thu năm 1987, Triệu Lệ Dĩnh sinh ra trong một gia đình bình thường ở Lang Phường, Hà Bắc.
không có sự hối hả và nhộn nhịp của thành phố, nhưng ở đây có sự thử thách của gió và mưa trên đồng ruộng, khiến con người trở nên mạnh mẽ hơn. Sự kiên trì ẩn giấu trong cuộc sống đời thường đã trở thành con át chủ bài cho sự nghiệp sau này của cô trong ngành giải trí. Khi còn nhỏ, việc Triệu Lệ Dĩnh thích làm nhất là ngồi trước TV và xem người khác diễn xuất. Diễn xuất tuyệt vời của các diễn viên trên màn ảnh đã âm thầm gieo vào lòng cô mong muốn trở thành diễn viên. Tuy nhiên, trước thực tế, giấc mơ này có vẻ đặc biệt mong manh. Gia đình cô không có mối quan hệ nào trong ngành giải trí và cũng không đủ tiền để hỗ trợ cô theo đuổi giấc mơ phi thực tế đó. Cô không còn cách nào khác ngoài việc giấu tình yêu này trong lòng và âm thầm thực hiện giấc mơ diễn viên trong tâm trí mình. Khi lớn lên, cô đã trúng tuyển vào chuyên ngành tiếp viên hàng không của trường cao đẳng kỹ thuật thông tin điện tử Lang Phường. Ban đầu, cô nghĩ rằng trở thành tiếp viên hàng không sẽ là một nghề nghiệp tốt, nhưng khi tốt nghiệp, gia đình cô gặp khó khăn về tài chính và cô khó có thể thực hiện ước mơ bay lên bầu trời của mình. Để ứng tuyển làm tiếp viên hàng không, cô đã phải tốn rất nhiều tiền, nhưng cuối cùng cô đã nghiến răng bỏ cuộc và chuyển sang làm nhân viên bán hàng. Cả ngày phải tiếp khách hàng, lại luôn bận rộn với những việc nhỏ nhặt, cô luôn cảm thấy một cảm giác ngột ngạt khó tả trong lòng. Phải đến mùa hè năm 2006, một cuộc thi quan trọng mới mang đến cho cô hy vọng mới. Vào thời điểm đó, Yahoo, đài truyền hình vệ tinh Chiết Giang và Huai Brothers đã cùng nhau tổ chức cuộc thi tìm kiếm ngôi sao Yahoo. Khi Triệu Lệ Dĩnh nghe được tin tức này, cô gần như muốn đăng ký ngay lập tức. Cô lại do dự vì cảm thấy mình không được đào tạo bài bản và không có lý lịch ấn tượng. Cuối cùng cô ấy đã lấy hết can đảm và bước lên sân khấu với thái độ muốn thử sức mình. Từ vòng loại đến vòng chung kết, cô đã thể hiện mình từng chút một và đối mặt với mọi thử thách với tâm trạng chân thật nhất. Thật không ngờ cô gái 19 tuổi này lại được ông trời yêu ái và giành được danh hiệu quán quân trong nhóm của Phùng Tiểu Cương. Chức vô địch này giống như chiếc chìa khóa vàng để cô bước vào ngành giải trí. Nó cũng đưa cô gái quê hương đến gần hơn một bước với ước mơ thời thơ ấu của mình. Nhưng khi mới bước chân vào ngành giải trí, sự nghiệp của cô không hề suôn sẻ. Trong thời gian đó, cô đã tham gia vô số đoàn thám hiểm và thực hiện vô số cảnh quay. Triệu Lệ Dĩnh không xuất thân từ trường danh giá, cũng không phải nhờ vào sự nổi tiếng mà trở nên nổi tiếng. Phần lớn thời gian, cô chỉ đóng những vai nhỏ, ít lời thoại, nhưng những vai diễn này luôn thu hút sự chú ý của khán giả. Cô đặc biệt trân trọng những cảnh quay này và suy ngẫm về từng góc nhìn hết lần này đến lần khác, vì sợ bỏ lỡ bất kỳ khoảnh khắc nào có thể đọng lại trong lòng khán giả. Khi không có cơ hội diễn xuất, tôi sẽ xem phim truyền hình cũ để học hỏi kỹ năng diễn xuất. Nếu được giao một vai phụ nhỏ, tôi sẽ dốc toàn lực và cống hiến hết mình cho vai diễn. Mặc dù không có nhiều vai diễn, cô luôn diễn xuất hết mình, như thể cô chính là nhân vật chính của vở kịch. Cô luôn tin rằng chỉ cần cô tiếp tục diễn xuất, sớm muộn gì cũng sẽ có người chú ý đến cô. Sự kiên trì này, vốn đã ăn sâu vào cô bé từ khi còn nhỏ, đã giúp cô bé nghiến răng và không bao giờ bỏ cuộc. Phải đến khi bộ phim Lục Trinh Truyền Kỳ được phát sóng thì sự nghiệp diễn xuất của cô mới thực sự thay đổi. Khi cô 20 tuổi, cô đã tham gia một bộ phim truyền hình do Vu Chính đạo diễn và vào vai một người hầu gái. Vào thời điểm đó, Yêu Trân đã bị thu hút bởi cô gái xinh đẹp này và muốn ký hợp đồng với cô ấy vào đội của mình, nhưng Triệu Lệ Dĩnh từ chối. Tôi đã liên lạc với người đại diện của mình trong nhiều năm. Việc ký kết hợp đồng không được nhắc đến, nhưng Vu Chính vẫn luôn dõi theo cô gái, theo dõi cô từ vai phụ trưởng thành Thanh Nhi. Khi bắt đầu chuẩn bị cho truyền thuyết về Lục Trinh, Vu Chính ngay lập tức nghĩ đến Triệu Lệ Dĩnh. Chúng tôi đã quen nhau nhiều năm rồi, nhìn diện mạo hiện tại của cô ấy thì đúng là giống hệt Lục Trinh. Cả cô và Lục Trinh đều không thuận buồm xuôi gió, đường đời gập ghềnh, nhưng chính vì vậy mà họ nuôi dưỡng một nghị lực bền bỉ. Khi người khác ngoảnh mặt làm ngơ, họ vẫn kiên trì từng chút một bám rễ và xây dựng cuộc sống của riêng mình. Sự hợp tác ngầm giữa nhân vật và diễn viên thực sự khiến cho nhân vật Lục Trấn trở nên sống động và có chiều sâu hơn. Đúng như dự đoán, chương trình đã được khán giả đón nhận nồng nhiệt ngay khi ra mắt, tỷ suất người xem tăng vọt. Không chỉ vậy, chương trình còn được giới thiệu và phát sóng ở nhiều quốc gia khác nhau và phản hồi rất tốt. Cả doanh nghiệp và khán giả đều nhìn thấy tiềm năng của cô và cô dần dần bước lên từng bước quan trọng trong cuộc đời mình. Trong Hoa Du Ký, nhân vật Hoa Thiên Cốt do cô thủ vai ban đầu là một học trò ngây thơ, tốt bụng của Thục Sơn, nhưng sau đó dần dần trở thành một yêu thần đầy sức mạnh đen tối vì tình yêu. Cảm giác tan vỡ và sức mạnh bùng nổ dữ dội đã đưa cô từ một người ít nổi tiếng trở thành một ngôi sao hầu như ai cũng biết. Trong Princess Asian, cô vào vai Chu Kiều, một nô lệ sau đó trở thành một vị tướng dẫn dắt con cháu của Yan Bay trở về quê hương. Câu nói này đã đưa cô trở thành đại diện cho cô gái dũng cảm, bởi câu nói anh sẽ đưa em về nhà. Khi sự nghiệp dần thăng tiến, chuyện tình cảm của cô cũng bắt đầu trở nên sôi động hơn. Ngay khi bộ phim
Tây Du Ký, Nữ Quốc, ra mắt cô và Phùng Thiệu Phong đã bị đẩy vào cùng một chủ đề. Khi mối quan hệ này mới bắt đầu, dường như không ai lạc quan về nó. Chuyện tình của Phùng Thiệu Phong đầy màu sắc, nhiều người cảm thấy Triệu Lệ Dĩnh đã chịu oan ức, phải đến khi bộ phim Biết Rõ Số Phận được phát sóng thì ấn tượng của mọi người về ông mới thay đổi rất nhiều, vì chú Cố trong phim luôn nghĩ đến Minh Lan. Nhân vật dù có tuyệt vời đến đâu thì cũng chỉ là hư cấu. Thực ra, hai người không thể sống bên nhau mãi mãi như Minh Lan và chú Cố. Cuộc hôn nhân của cặp đôi này chỉ kéo dài hơn 2 năm. Sau khi ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh dường như đã thức tỉnh và bắt đầu thử sức với những vai diễn phức tạp hơn. Phong Phong Pinellia kể về câu chuyện của một người phụ nữ tên Từ Bán Hà khởi nghiệp bằng nghề thu gom phế liệu thép và dần vươn lên trở thành một bà chủ lớn. Trong thế giới kinh doanh toàn đàn ông đó, cô không chỉ dám uống rượu và nói chuyện kinh doanh mà còn sở hữu một khí chất đáng ngưỡng mộ. Trong bộ phim Hạnh Phúc Muôn Nhà, Hà Hạnh Phúc là một người phụ nữ quê mùa trải qua bao khó khăn, cuối cùng cũng có được cuộc sống hạnh phúc. Từ một người dọn dẹp đến khi trở thành chủ nhà nghỉ B&B, cô luôn giữ được sự bình tĩnh và điềm đạm. Trong bài viết số 20, đạo diễn Trương Nghệ Mưu đã khen ngợi cô rất nhiều. Tôi thực sự hài lòng và thích màn trình diễn của cô ấy. Triệu Lệ Dĩnh không phải là kiểu diễn viên chiều theo sở thích của đạo diễn, và cô thường im lặng trên phim trường. Trương Nghệ Mưu đã nói trong một cuộc phỏng vấn, cô ấy không nói chuyện với bất kỳ ai, và thậm chí còn không muốn nói chuyện với tôi. Trương Nghệ Mưu ban đầu nghĩ rằng bà là người ít nói. Sau này tôi mới biết rằng thực ra cô ấy hoàn toàn đắm chìm vào vai trò của một người câm điếc. Ông thực sự ấn tượng với sự cống hiến của Trương Nghệ Mưu cho vai diễn này và cho rằng nó thật tuyệt vời. Vào thời điểm đó, có lẽ một số người vẫn cho rằng việc khen ngợi Trương Nghệ Mưu chỉ là phép lịch sự. Ngay khi trailer của City Builder ra mắt, mọi lo lắng trước đó đều biến mất và mọi người đều bị thuyết phục. Gần đây, CCTV Video đã phát sóng trailer của City Builder. Diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh đã để lại ấn tượng sâu sắc trong lòng khán giả và mang đến nhiều cảm xúc mới lạ. Lý Thu Bình do Triệu Lệ Dĩnh thủ vai, trông rất khác so với trước đây. Cô để tóc ngắn, chạy xe máy cũ trên những con đường quê. Để giành được dự án, cô và Huỳnh Hiểu Minh nháy mắt với nhau trước mặt lãnh đạo và tỏ ra đáng thương. Vở kịch quan chức nghiêm túc thành bản phác thảo, khiến mọi người bật cười. Tuy nhiên, ẩn sau vẻ ngoài thoải mái đó là hình ảnh một công chức thực sự đi sâu vào quần chúng và có những ước mơ. Chủ đề của bộ phim này không phải là phim thần tượng hay phim cổ trang thông thường, mà chủ yếu tập trung vào chủ đề xây dựng thành phố. Nó cho thấy quá trình phát triển của một thành phố từ đầu, cũng như những thay đổi và cập nhật của một thời đại. Vai diễn này đã đưa sự nghiệp diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh lên một tầm cao mới. Phùng Thiệu Phong có lẽ không ngờ rằng người tình cũ của mình lại quyết định rời đi nhanh chóng và dứt khoát như vậy sau khi chia tay. Ngày nay, Triệu Lệ Dĩnh không còn là nữ diễn viên thu hút người hâm mộ bằng cá tính nữa. Cô đã trở thành một diễn viên thực lực có thể đảm nhiệm nhiều vai diễn phức tạp trong các bộ phim truyền hình nghiêm túc. Câu nói rất hài lòng của Trương Nghệ Mưu lúc đó không chỉ là lời khen mà chắc chắn là sự công nhận chân thành dành cho cô với tư cách là một diễn viên. Sự bước đột phá của Triệu Lệ Dĩnh chưa bao giờ là sự giác ngộ đột ngột sau khi cô ly hôn. 20 năm qua, tôi đã từ một cô gái nông thôn trưởng thành trở thành một nữ diễn viên hàng đầu. Sự kiên cường ấy vẫn luôn ẩn sâu trong tim. Đến thời khắc then chốt, nó cuối cùng cũng bùng nổ.